nó rất là xốp luôn. Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ thêm một công thức mới làm bánh bông lan castella. Sau cái bánh phô mai Nhật Bản thì cái bánh này cũng rất là nổi tiếng luôn á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Bánh này thì dễ làm lắm. Thành phần nguyên liệu ở đây thì mình có 55g bơ, 80ml sữa tươi không đường, 80g bột mì số 8, 80g đường, 25g dầu ăn và 5 cái trứng gà. Trứng này thì mỗi một trứng là 60g, mình tính cả vỏ luôn á. Mình tách riêng lòng trắng với lòng đỏ của 5 cái trứng gà. Cô bác anh chị tách đó, đừng có để cho cái lòng đỏ này nó bể dính vào trong cái lòng trắng nha. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Phần lòng trắng này cô bác anh chị để vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Mình sẽ cho 80ml sữa tươi không đường vô trong cái nồi, cùng với 55g bơ, 25g dầu ăn. Rồi mình cho cái nồi lên bếp, mình mở lửa nhỏ thôi để cho nó hơi ấm ấm đó, cho cái bơ này nó tan ra là được. Bơ nó tan chảy ra hết rồi nè, mà cái sữa trong này nó hơi ấm thôi chứ nó không có sôi. Mình sẽ cho 80g bột mì số 8 vô. Mình lượt qua cái gây gì nè để cho cái bột của mình nó không bị gión cục á. Với cái bánh này thì cô bác anh chị đừng có thay đổi cái liều lượng nha. Mình trộn lại cho cái bột này nó tan đều ra. Tiếp theo thì mình sẽ cho 5 cái lòng đỏ trứng gà vô, cho từ trứng vô để mình trộn cho đều á. Trộn cho nó tan hết cái phần trứng vậy là được, đừng trộn lâu quá cái bánh của mình nó dễ bị chai á. Tiếp theo thì mình sẽ đánh 5 cái lòng trắng trứng gà cùng với 80g đường. Đường này thì mình sẽ chia ra làm 3 lần để mình cho vào trong lòng trắng để đánh nha. Cái máy của mình có 3 số thì mình đánh ở số 2. Mình đánh khi nào mình thấy nổi lên bọt bóng lớn thì mình sẽ cho lượng đường thứ nhất vô. Mình thấy bọt trứng nó nhỏ lại thì mình sẽ cho lượng đường thứ hai vô. Mình thấy bọt trứng nó mịn lại rồi thì mình sẽ cho hết lượng đường còn lại vô luôn. Bây giờ thì mình sẽ tăng cái số lên, mình đánh ở số 3 nha. Mình thấy cái phần lòng trắng này mình đánh nó mịn hoàn toàn là cái gì? Nó có cái độ sánh mịn gì? Bây giờ thì mình sẽ hạ xuống còn số 2. Khi mình đánh mình dở cái que đánh trứng lên nó có cái chớp mềm vậy thì mình sẽ hạ xuống còn số 1 và mình đánh thêm 10 giây nữa. Cô bác anh chị đánh trứng khi nào mình dở cái que đánh trứng lên nó có cái chớp câu mềm vậy là được. Mình đánh cái bánh này là cái chớp câu nó không có cứng, mình chỉ lấy chớp câu mềm thôi, như vậy là ngưng được rồi. Giờ thì mình sẽ lấy 1/3 cái phần lòng trắng này qua bên cái thau lòng đỏ. Mình trộn cho cái phần lòng đỏ này nó mềm ra. Sau đó thì mình sẽ đổ ngược lại bên cái thau lòng trắng. Mình dùng cái muỗng dẹp này mình trộn cho đều lại. Mình vét từ ở bên dưới lên gì. Mình trộn cho nó đều lại vậy thì mình sẽ cho vào trong khuôn để nướng luôn nha. Hôm nay thì mình sẽ nướng cái khuôn vuông 25. Mình lót miếng giấy nến ở bên dưới vậy nè. Cái miếng giấy nến này thì mình làm giống như cái khuôn vậy đó. Mình cho hết bột vô luôn. Cho hết bột vào trong khuôn rồi thì cô bác anh chị lấy chiếc đũa nhọn á, mình đi cái đường gì nè để cho cái mặt bánh nó vàng đều ra.
Mình sẽ thả cái khuôn xuống dưới bàn vài cái vậy. Bánh này thì mình sẽ nướng cách kỹ. Mình cho cái khuôn này vào trong cái dĩ nướng của lò. Mình cho nước nóng vô, mình cho lên khoảng chừng 1 phân nha. Nước thiệt là sôi luôn. Cô bác anh chị cho nước nguội là cái bánh của mình nó dễ bị chai lắm. Giờ mình cho khuôn vào trong lò nướng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 55 phút. Không cần mở quạt, cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Cái bánh của mình nó nở lên, cái mặt nó phẳng đây nè. Nhìn đẹp quá chừng luôn á. Vậy bánh mình đã nướng xong rồi. Mình hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò 3 phút nữa thì mình hãy lấy ra nha. Để tránh cho cái bánh nó bị sốc nhiệt á. Mình lấy ra liền á, cái bánh nó dễ bị xẹp mặt xuống lắm. Mình lấy cái bánh ra khỏi lò. Cái miếng giấy nến á, mình làm á, nó bị cong lại á, cho nên nó không có được vuông góc. Mình lấy cái bánh ra khỏi cái khuôn luôn nha. Mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình bao lên trên cái mặt bánh vậy nè, để mình lật cái bánh lại. Vậy thì mình lật cái bánh lại vậy. Tí xíu nữa nó nguội thì mình hãy cắt ra. Bác anh chị cứ đậy lại miếng giấy nến lại gì luôn. Bánh nguội thì mình sẽ gỡ cái giấy nến này ra. Quá chừng mê cái bánh luôn á. Mình sẽ cắt bỏ cái phần viền bánh ở bên hông nha. Nó rất là mềm luôn á. Cái bánh nó quá chừng xốp rồi. Mình làm cái khuôn lớn á, cho nên cái bánh của mình nó không có được cao, nó thấp thôi chứ nó không có cao. Bác anh chị nhìn cái bánh của mình nó xốp coi nè, thấy mê luôn á. Núng nà núng nính đó. Cái bánh của mình nó xốp nữa. Mình cắt ra từ miếng nhỏ nhỏ luôn. Cô bác ăn không hết á, mình để vào trong ngăn mát tủ lạnh á. Mình để ngăn mát tủ lạnh ăn cái bánh này ngon lắm. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.